Một cái ngôi lăng mộ rất là đơn giản, nhỏ bé, những cái cây cối rất là nhiều luôn quý vị. Đến đây thì mọi sự thật đều vỡ lẽ là nguyên nhân tại vì sao Vu Duy Tân từ hôn một cách bất ngờ và đột ngột như vậy. Thì ra là muốn bảo vệ gia đình người yêu, bảo vệ người yêu của mình. Đó, có thể nói Vu Duy Tân là một người rất là tâm lý và cũng rất là tuyệt vời khi mà có những cái hành động đẹp đến như vậy. Vâng, mến chào quý vị đã quay trở lại với Huế Review. Quý vị và các bạn thân mến, thì hiện tại Huế Review đang có mặt ở cái khu vực nghĩa trang của gia đình họ Hồ Đắc. Thì ở video trước Huế Review đã quay cho quý vị xem ngôi lăng mộ của ngài Hồ Đắc Trung và phu nhân. Thì nếu như quý vị chưa xem thì quý vị cũng có thể lướt xuống phía dưới để xem. Còn theo như Huế Review tìm hiểu thì trong cái khu vực nghĩa trang của gia đình họ Hồ Đắc này thì cũng có một ngôi lăng mộ rất đặc biệt. Đó là lăng mộ của vị nhất giái ứng phi của vua Khải Định. Đó chính là lăng mộ của bà Hồ Thị Chỉ. Quý vị thấy thì ở trong cái khuôn viên nghĩa trang này thì quý vị thấy cũng có những cái ngôi lăng mộ cũng khá là nhỏ. Thì tôi muốn đi tìm xem thử là ngôi lăng mộ của bà Hồ Thị Chỉ là ngôi lăng mộ nào. Thì nếu như là nhất giái ứng phi thì chắc có lẽ cũng khá là lớn. Đấy, nhưng mà bây giờ thì tôi sẽ đi tìm quanh đây xem thử là ngôi lăng mộ của bà nó ở đâu. Đấy. Ở cái khu vực nghĩa trang này thì tôi thấy một cái điều rằng là rất là u tịch thưa quý vị. Vào đây rất là yên tĩnh và quang cảnh cũng rất là yên bình, rất là nhiều cây cối. Tuy nhiên thì quý vị thấy là thời tiết Huế vượt qua những cái mùa mưa thì ở đây cũng khá là ẩm ướt đó quý vị. Bên này thì tôi thấy một cái ngôi lăng mộ cũng khá là lớn. Thì bây giờ tôi sẽ đi vào xem thử có phải là lăng mộ của bà Hồ Thị Chỉ hay không. Xin cảm ơn quý vị. Vâng, quý vị thấy thì bên cạnh khu vực lăng mộ này thì cũng có những cái ngôi mộ nhỏ nhỏ ở đây và có những cái tấm bia thôi quý vị. Bên này là lăng mộ của Hồ Đắc Tâm này, rồi là Hồ Đắc Tấn. Nhìn chung là những con cháu của dòng họ Hồ Đắc là đều được chôn cất an táng tại đây. Ở đây cũng có một cái tấm bia khá là lớn này của ngài Hồ Đắc Sơn. Đấy, làng An Truyền. Thì con cháu của Hồ Đắc thì thường là ở như quý vị biết là cũng nổi tiếng ở cái vùng An Truyền. Và ở đó thì cũng nổi tiếng với cái sự hiếu học. Và hàng năm cũng có rất nhiều người đỗ đạt cao cũng như làm những cái chức vụ lớn của nhà nước ngày xưa hoặc là bây giờ. Và ở đây thì có một cái tấm bia khắc là Thượng thư Hồ Đắc Khải thưa quý vị. Nhưng mà đây ngài Hồ Đắc Khải là ngài con đầu của ngài Hồ Đắc Trung và phu nhân. Thì ngài sinh năm Giáp Ngọ 1894 và mất năm 1959 ở làng An Truyền, tỉnh Thừa Thiên Huế. Thì ngài kinh qua các cái chức vụ như là Thái tử Thiếu Bảo này, Vinh Lộc Đại Phu, Hiệp tá Đại học sĩ, Cơ mật viện Đại Thần, Thường thứ Bộ Hộ, Thường thứ Bộ Tài chính và Xã hội Quốc tế. Đấy. Như vậy thì cũng rất là nhiều những cái chức vụ quan trọng trong triều đình thưa quý vị. Đặc biệt thì ở đây có lẽ là chốn cất toàn bộ gia đình của ngài. Và ngôi mộ của ngài thì có lẽ là ngôi mộ lớn nhất ở đây. Ở đây bên này thì cũng có rất nhiều những cái ngôi mộ nhỏ xung quanh. Và dùng cái từ gọi là lớn thì cũng không phải, bởi vì rõ ràng là một cái ngôi mộ khá là khiêm tốn thưa quý vị. Nhưng mà được xây bằng đá rất là chắc chắn. Thường thì tôi thấy con cháu của ngài Hồ Đắc Trung cũng nói theo đức tính của cha mình. Khi mất đi thì cũng có những cái ngôi mộ khá là nhỏ thôi chứ không có lớn, mặc dù là làm những cái chức vụ quan trọng của triều đình. Đấy. Bên này thì cũng có một cái ngôi mộ đây. Không biết có phải là của bà Hồ Thị Chỉ hay không. Chúng ta sẽ đi vào xem. Ở đây là phần mộ của Trần Thị Cúc, pháp danh Nguyên Sanh. Cũng không phải luôn quý vị. Bà Trần Thị Cúc. Bên kia cũng có một mộ thưa quý vị. Tôi sẽ qua xem như thế nào. Ở đây thì cũng có phần mộ của ngài Hồ Đắc Hoài. Và đây là một cái ngôi mộ không biết là có phải là của bà Hồ Thị Chỉ hay không. Đây là quý vị. Đây.
Trên bia ghi rằng là tiền triều Khải Định, đệ nhất hoàng ân phi Hồ Thị Chị, pháp danh Trương Quán, sinh năm 1901 và mất năm 1985. Ngôi mộ này thì cũng được ba Hồ Thị Hành, em gái của ba Hồ Thị Chị lập nên. Và rõ ràng thì quý vị thấy một ngôi mộ rất là đơn sơ, rất là khiêm tốn, rất là nhỏ bé của một vị nhất giai ân phi thời vua Khải Định, thưa quý vị. Như quý vị thấy thì lăng mộ của vua Khải Định rất là lớn, rất là hoành tráng, nhưng mà nhất giai hoàng phi của ngài, đây một vị hoàng phi của ngài mà đứng ở hàng nhất giai lại có một cái ngôi mộ khiêm tốn như thế này, thì chắc là bà cũng học theo cha mình, có một cái cuộc sống đơn giản và khi mất đi cũng thế mà thôi. Quý vị thấy là cái bia mộ thì chắc có lẽ cũng mới đây cũng có hai con rồng châu âm dương ở đây, ở giữa. Đấy. Đây là cũng được viết bằng chữ quốc ngữ. Mất năm 1985 thì cũng sau giải phóng rồi quý vị. Đấy. Và phần mộ của bà thì rất chi là đơn giản. Đó. Sau cái tấm bia thì cái tấm mộ thì cũng được xây 2 tầng và phía trên là rải đá. Một cái tấm mộ này thì cũng rất là giống những cái ngôi lăng mộ của người dân bình thường. Đó. Phía sau thì chúng ta lại thấy một cái bức bình phong có chữ Phúc ở giữa, trang trí những cái đóa hoa sen. Như vậy thì cuối đời bà cũng xuất gia và có pháp danh là Trương Quán, thưa quý vị. Một cái ngôi lăng mộ rất là đơn giản, nhỏ bé, những cái cây cối rất là nhiều luôn quý vị. Phải là chắc có lẽ thì mỗi năm con cháu cũng sẽ lên đây để tạo mộ, do đó là khuôn viên nhìn cũng khá là sạch sẽ. Và đặc biệt thì hôm nay tôi muốn tìm cái ngôi lăng mộ của ân phi Hồ Thị Chị để cho quý vị thấy là một vị phí tần của một nhà vua, một người có chức cao vọng trọng là nhất giai. Đấy, đứng đầu trong 9 giai phi tần của nhà vua, nhưng mà được an táng trong một cái ngôi mộ hết sức là nhỏ bé. Trước nay thì chúng ta nghe tới cái tên là ân phi Hồ Thị Chị, nhưng mà chưa biết ngôi mộ của bà là táng ở đâu. Và hôm nay thì tôi luống tiền qua cái quá trình tìm lăng mộ của ngài Hồ Đắc Trung thì tôi cũng đã tìm đến đây ngôi lăng mộ của ân phi Hồ Thị Chị để giới thiệu đến quý vị. Và đặc biệt thì tiếp theo tôi muốn giới thiệu đến quý vị một cái câu chuyện tình rất là éo le giữa ân phi Hồ Thị Chị, vua Duy Tân và vua Khải Định. Rồi mời quý vị cùng lắng nghe. Vâng, như quý vị đã biết thì ân phi Hồ Thị Chị sinh năm 1901 và bà là con gái của ngài Hồ Đắc Trung và phu nhân, thưa quý vị. Từ nhỏ thì bà Hồ Thị Chị đã nổi tiếng là một người xinh đẹp, lễ độ và rất là yếu điệu. Chính vì đó mà như quý vị biết, vào năm 1913 khi mà vua Duy Tân đã lên ngôi được 6 năm. Trước đó thì vua cha thần thái của ngài Duy Tân dính vào cái vòng xoáy chính trị. Chính vì vậy mà thực dân Pháp không muốn lặp lại ở vua Duy Tân và đã cho xây một cái ngôi thừa lương ở vùng Cửa Tùng, Quảng Trị. Và cứ mỗi mùa hè thì vua Duy Tân là điều ra Cửa Tùng để tắm biển và vui chơi nghỉ ngơi ở đó. Thì tháp tùng vua Duy Tân thì có gia đình ngài Hồ Đắc Trung, trong đó có bà Hồ Thị Chị đi cùng. Thì với cái lứa tuổi xuân son cộng thêm cái nét yếu điệu và xinh đẹp thì vua Duy Tân đã phải lòng tiểu thư họ Hồ này rồi. Vào mùa hè năm sau, tức là mùa hè năm 1914, tiểu thư Hồ Thị Chị đã lớn nên không được cùng cha và các anh tháp tùng vua Duy Tân. Điều này là làm bà rất là buồn và khóc lóc năn nỉ cha mẹ mình, nhưng mà không được. Bên kia thì vua Duy Tân cũng cảm thấy rất là nhớ nhung nàng tiểu thư xinh đẹp Hồ Thị Chị. Chính vì điều đó mà đến khi hai vị hoàng thái hậu cho phép vua Duy Tân nạp phi thì vua Duy Tân lập tức yêu cầu nạp tiểu thư Hồ Thị Chị làm hoàng phi. Tuy nhiên mọi sự trở trêu vào năm 1915 thì không biết vì sao vua Duy Tân gặp ngài Hồ Đắc Trung và yêu cầu từ hôn. Điều này làm cho ngài Hồ Đắc Trung cũng như là tiểu thư Hồ Thị Chị cảm thấy hụt hẫng và rất là buồn chán. Và đến ngày nạp phi thì người ngồi trên kiệu hoa là chính là tiểu thư Mai Thị Phàn. Nhưng mà sau đó không lâu thì vào cuối năm 1916, gia đình ngài Hồ Đắc Trung và tiểu thư Hồ Thị Chị lại nghe tin là vua Duy Tân bị bắt.
do vua Duy Tân cùng với lãnh đạo của Việt Nam Quang Phục Hội đứng dậy đấu tranh chống thực dân Pháp bằng khởi nghĩa vũ trang, thưa quý vị. Đến đây thì mọi sự thật đều vỡ lẽ là nguyên nhân tại vì sao vua Duy Tân từ hôn một cách bất ngờ và đột ngột như vậy, thì ra là muốn bảo vệ gia đình người yêu, bảo vệ người yêu của mình. Đó, có thể nói vua Duy Tân là một người rất là tâm lý và cũng rất là tuyệt vời khi mà có những cái hành động đẹp đến như vậy, chiều mọi tiếng xấu với mình, nhưng mà không muốn làm cho người yêu và gia đình của người yêu mình chịu thiệt thòi. Chính vì điều đó mà tiểu thư Hồ Thị Chị đã ấp ủ một điều rằng là sẽ sống chết vì vua Duy Tân. Tuy nhiên vào năm 1917 thì cuộc đời bà lại rẽ sang một hướng khác. Sau khi mà vua Khải Định lên ngôi và đến cái khu vực trường Đồng Khánh để đặt cái viên đá đầu tiên để xây dựng ngôi trường này, vua Khải Định đã gặp được nàng nữ sinh Hồ Thị Chị. Khi lúc đó là dâng lên một chiếc kéo để cho vua Khải Định cắt cái tấm băng màu hồng và treo ở cổng trường. Ngay từ lúc đó thì vua Khải Định đã có ý muốn đưa nàng nữ sinh Hồ Thị Chị này vào cung làm hoàng phi. Và chuyện gì đến cũng đã đến. Một thời gian sau đó thì vua Khải Định đã gặp riêng ngài Hồ Đắc Trung và yêu cầu nạp tiểu thư Hồ Thị Chị vào trong cung làm hoàng phi với một mục đích. Vua Khải Định cần một người giỏi tiếng Pháp để mà bàn những cái công chuyện cơ mật. Điều đó làm cho ngài Hồ Đắc Trung rất là sững sờ, bởi vì ngài biết rằng con gái của mình là chỉ một lòng sắc son với vua Duy Tân. Tuy nhiên nếu như mà tiểu thư Hồ Thị Chị không đồng ý sẽ bị khép vào cái tội phản nghịch vì là chống lại ý chỉ của vua. Thực ra đó là một cái đề nghị của vua Khải Định mà thôi, nhưng mà mọi người đều hiểu đó là một cái ý chỉ. Và gia đình ngài Hồ Đắc Trung, trong đó có bà Hồ Thị Hạnh, đã ra sức thuyết phục mấy ngày đêm liền để cho bà Hồ Thị Chị đồng ý. Và cuối cùng khi mà biết được rằng là nếu như mình không đồng ý thì gia đình sẽ bị tru di tam tộc, chính vì vậy mà bà Hồ Thị Chị đã nuốt lại cái đau khổ để mà chấp nhận làm hoàng phi của vua Khải Định. Và sau đó thì bà được nạp làm nhất giai ấn phi. Đấy, là một cái chức vụ cao nhất trong hậu cung lúc bấy giờ. Tuy nhiên thì với một cái tấm lòng là tình yêu dành cho vua Duy Tân, chính vì vậy mà cuộc sống của bà trong cung cũng khá là buồn tẻ. Ngoài những cái công việc đi cùng với vua Khải Định để tiếp nhận cái vị khách nước ngoài, đặc biệt thì bà là một người giỏi pháp văn, sống rất là lễ nghĩa, thì còn lại bà cảm thấy rất là cô đơn lạc lõng. Chính vì vậy mà bà không hề có một cái mụn con nào với vua Khải Định. Và sau khi mà vua Khải Định qua đời thì như quý vị cũng đã biết, Thái tử Nguyễn Phúc Vĩnh Thùy lên nối ngôi lấy hiệu là Bảo Đại, cũng đã phóng cho bà Hoàng Thị Cúc làm từ cung Hoàng Thái Hậu. Đối với ấn phi Hồ Thị Chị thì không hề có một cái thù phóng nào. Do đó thì bà phải rời hoàng cung, lui sống tại cung An Định, rồi sau đó thì dời về cái khu biệt thự ở đường Phan Đình Phùng. Trong cái quá trình đó, do những cái sáng chấn về tâm lý thì chính vì vậy mà bà sống một cách rất là lấy lắc và cô độc. Đồng thời thì bà cũng bị rối loạn về tinh thần, thưa quý vị. Có một cái câu chuyện kể rằng là lúc đó là bà làm bánh lọc và bánh nằm đi bán. Tuy nhiên thì bà thích thì bà cho, mà bà không thích thì không bán. Cho đến năm 1975, sau khi hai người anh trai của bà, ông Hồ Đắc Điềm và ông Hồ Đắc Di từ ngoài Hà Nội vào, thì thấy cảnh bà như vậy thì cũng rất là thương xót. Cái thời gian sau đó thì cuộc sống của bà thì có vẻ là đỡ hơn. Đến năm 1985 thì sau một giai đoạn suy kiệt thì bà đã qua đời tại bệnh viện Trung ương Huế. Và như quý vị thấy thì sau khi mất thì bà được chôn cất cùng với gia đình ở trong cái khuôn viên của họ Hồ Đắc này. Thì có thể nói rằng cuộc đời của bà Hồ Thị Chị là một cái câu chuyện buồn. Yêu một vị vua đời trước nhưng mà là phải lấy một vị vua đời sau. Một cái chuyện tình rất là ngán trải éo le, và một cái cuộc đời cũng rất là buồn, rất là cô độc khi về già. Hôm nay đến đây, ngay cái rừng thông này để cảm cảnh, thì Huế Review cũng muốn chia sẻ về cái câu chuyện tình éo le đó của ấn phi Hồ Thị Chị cùng với hai vị vua Duy Tân và Khải Định. Đồng thời đã thắp cho bà một cái nén nhang tưởng nhớ. Nếu như mà quý vị có cơ hội đến khu vực đồi Thiên An, rồi ghé sang cái khu vực đường vào chùa Quang Minh này, thì quý vị cũng có thể ghé để thắp hương cho một cái vị nhất giái ấn phi của triều Nguyễn thời vua Khải Định, đó là ấn phi Hồ Thị Chị, cũng như là những
có người, anh em, rồi cha mẹ của bà ở trong khuôn viên này. Đến đây thì chắc có lẽ là Huế Review cũng xin kết thúc video. Quý vị nghĩ sao về video này? Nếu như thấy hay thì quý vị like, chia sẻ cũng như đăng ký kênh Huế Review để nhận được những video về Lăng Tẩm Triều Nguyễn cũng như là những video về Huế nói chung. Rồi, xin kính chúc quý vị sức khỏe và hẹn gặp lại quý vị.